Bạn nghĩ rằng cổ tích chỉ toàn ánh sáng và cái kết có hậu sao? Ở đây, chúng tôi mở ra những dị bản hắc ám, nơi sự thật bị che giấu sau huyền thoại. Chào mừng đến với dị bản hắc ám. Từ rất lâu, ở phương Bắc có một vương quốc luôn phủ đầy tuyết trắng. Người dân tin rằng, nơi đó, ai sinh ra càng đẹp thì càng sớm biến mất. Vì trong cung điện của họ, tồn tại một chiếc gương cổ, được gọi là gương của sắc đẹp vĩnh cửu. Người giữ gương sẽ trở thành kẻ đẹp nhất trần gian. Nhưng đổi lại, mỗi đêm trăng, gương sẽ lấy đi một phần linh hồn của chủ nhân. Hoàng hậu hiện tại là người kế vị thứ 7. Trước khi bà, đã có 6 người phụ nữ chết trong những cách không ai dám nhắc lại. Một người bị hút khô máu, một người da nứt như sáp, và một người bị tìm thấy trong gương, chứ không phải trước gương. Đêm nay, tuyết rơi dày, hoàng hậu bước vào gian phòng chỉ thắp một ngọn nến. Chiếc gương cũ treo trên tường run nhẹ như đang thở. Bà nhìn vào, khẽ đọc câu thần chú mà bao đời vẫn truyền lại. Gương kia ngự ở trên tường. Ai là người đẹp nhất trần gian? Lúc đầu, chỉ là im lặng. Rồi trong gương, hơi sương loang ra, và một giọng nữ khác vang lên, mảnh, nhẹ, đầy ai oán. Không phải ngươi, là đứa con gái mang khuôn mặt của ta. Hoàng hậu lùi lại. Trên mặt gương, xuất hiện một bàn tay trắng, xương sẩu, dính vệt máu mờ. Nó chậm rãi trượt xuống, để lại vết dài như máu người cào vào kính. Gương không nứt, nhưng ở giữa phản chiếu, có một đôi mắt khác, không thuộc về bà, đang nhìn thẳng ra ngoài. Sáng hôm sau, trong cung tràn ngập sương. Bạch Tuyết, con gái của đức vua Quá Cố, ghé vào phòng hoàng hậu. Cô thấy chiếc gương đã bị phủ vải đen. Bạch Tuyết, mẹ che gương làm gì vậy? Nó là báu vật tổ tiên mà. Hoàng hậu, báu vật ư? Không, là nhà của một linh hồn. Bạch Tuyết, mẹ nói gì lạ thế? Hoàng hậu, chiếc gương này từng thuộc về mẹ ruột con. Bà ta chết trong đêm trăng máu, và từ đó, không ai soi vào nó mà còn thấy mình nguyên vẹn. Cô im lặng, cảm giác như có ai đang nhìn từ sau tấm vải đen. Trong không khí phảng phất mùi nhang lạnh, và thoang thoảng, mùi kim loại tanh. Đêm đến, Bạch Tuyết không ngủ được. Cô mơ thấy một người phụ nữ mặc váy trắng, mái tóc dài phủ kín mặt, gõ vào tấm gương. Tiếng gõ đều đặn, 3 lần một nhịp. Mỗi lần móng tay chạm kính, vết máu nhỏ xuất hiện, rồi tan ra như bị hút ngược lại. Người phụ nữ nói khẽ. Con gái ta muốn nhìn thấy con một lần nữa. Cô choàng tỉnh. Phòng tối om, nhưng trên tường, tấm vải đen che gương đang phập phồng, như có ai đó thở bên dưới. Bạch Tuyết rón rén lại gần, đưa tay chạm nhẹ. Tấm vải lạnh ngắt, ẩm ướt như da người. Cô run rẩy kéo xuống. Chiếc gương lộ ra, phản chiếu một căn phòng trống rỗng. Nhưng trong gương, phía sau cô là một người phụ nữ đang đứng. Bạch Tuyết quay lại, không có ai. Khi cô nhìn lại vào gương, người phụ nữ ấy vẫn còn đó, nhưng giờ đã mỉm cười. Sáng hôm sau, trên mặt gương xuất hiện một vết nứt nhỏ ở đúng giữa trán phản chiếu. Cung nữ báo lại, hoàng hậu chỉ nói lạnh lùng. Không được đụng vào. Khi gương nứt, tức là linh hồn đang tỉnh giấc. Buổi chiều, khi Bạch Tuyết chải tóc, cô bỗng thấy trong gương. Hình phản chiếu chớp mắt trước cô một nhịp. Rồi, chính hình phản chiếu ấy thì thầm bằng giọng mẹ cô. Con có biết vì sao người ta gọi con là Bạch Tuyết không? Bạch Tuyết, vì da con trắng như tuyết. Giọng trong gương, không, vì ta đã trộn máu mình vào tuyết, để sinh ra con. Nụ cười trong gương mở rộng đến mức kéo rách khóe miệng, máu rỉ ra hai bên. Còn cô, ngoài đời, cảm thấy một vệt ấm trượt qua môi mình. Khi chùi đi, ngón tay cô dính một vệt đỏ. Tối đó, hoàng hậu phát hiện cửa phòng con gái mở hé. Bên trong, gương không còn che. Bạch Tuyết đứng bất động, hai tay đặt lên mặt kính. Trong gương, hai bàn tay khác áp ngược lại, nhưng ngón tay thon dài hơn, móng đen, và từ lòng bàn tay chảy ra những sợi máu mảnh như tơ. Hoàng hậu, con làm gì vậy? Bạch Tuyết, mẹ ruột con, ở trong này. Người nói con đang giữ khuôn mặt của bà ấy. Hoàng hậu, con phải rời khỏi đây ngay. Nhưng khi bà kéo cô lại, làn da Bạch Tuyết lạnh ngắt như băng, và mặt gương bỗng phồng nhẹ, hằn rõ hình một khuôn mặt nữ bị ép từ bên trong. Khuôn mặt ấy mở miệng, nói bằng hai giọng chồng lên nhau. Không ai đẹp hơn con gái ta. Vì nó là ta. Hoàng hậu kinh hoàng kéo cô chạy khỏi phòng. Cánh cửa sập lại,
nhưng tiếng gõ kính vẫn tiếp tục, 3 nhịp một lần. Từ hôm ấy, mọi người trong cung đều nghe tiếng gõ đó mỗi đêm. Ban đầu chỉ là cộc, cộc, cộc. Sau dần, thành bịch, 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 như ai đó đang đập đầu vào kính để thoát ra. Một ngày, cung nữ lau gương thì phát hiện một giọt nước rơi ra, lạnh như băng, có mùi kim loại. Khi họ soi thử, trong gương không phản chiếu khuôn mặt mình, mà là một người phụ nữ khác, đang nhoẻn miệng cười, hai hàm răng đầy máu. Từ đó, không ai dám soi gương trong cung nữa. Hoàng hậu lệnh phủ vải đen lên tất cả, nhưng vẫn có người nghe thấy tiếng cười khẽ sau mỗi tấm vải. Ai soi ta, sẽ trở thành ta. Và người ta kể rằng, mỗi khi tuyết rơi đúng đêm trăng tròn, nếu có ai đứng trước gương và gọi 3 lần, người đẹp nhất trần gian, thì từ trong gương, một giọng khác sẽ đáp lại, không phải ngươi, là kẻ đang nhìn ngươi từ bên kia. Vẻ đẹp của Bạch Tuyết có lẽ chưa bao giờ là của cô. Nó chỉ là gương mặt mà một linh hồn đã chọn để quay lại.